anh sẽ xem răng sinh thế so rì rì kia cô la chỉ tôi suy cứu mà chung sẽ cứ khô nè ngang nè lối nhị tư ba thế so rì rì kia cô la chỉ tôi suy cứu mà chung sẽ cứ khô nè ngang nè lối nhị tư ba thế so lẽ thằng xưa nam mi nè thì nhắm tu giống cứu chung so hẹn chúng ta tình chỉ là anh sẽ xem răng sinh thế so xem khi care so chua luôn khi care sha ya view nam panila pa me na la mi sha bunge xem khi care so chua luôn khi care sha ya view nam panila pa me na la mi sha le tan se na mi ne tir nhang tu zum yu chung so hen chung ta tình chỉ là anh sẽ xem răng sinh thế so rì rì kia cô la Nam mô Di Đà Phật. Chúng con cũng kính thưa Rinpoche và kính thưa quý Phật tử. Hôm nay quý Phật tử có duyên thỉnh được ngài Rinpoche về đây để nghe giảng, và quý vị có những cái tu tập trên cái con đường hành trình tu tập của mình, thì có thể sau khi cái buổi giảng hoặc là trong khi giảng thì quý vị có thể đưa những cái câu hỏi mà mình thắc mắc trong khi mình tu tập về cái phái mà gọi là theo cái mật tông đó. Thì thường người Việt Nam mình thì về thiền tông và tịnh độ tông thì nhiều, còn về mật tông thì rất là giới hạn đó. Thì cái phương pháp của chư Phật đưa ra thì gọi là rất là nhiều, nhưng mà Phật tử Việt Nam mình ở đây thì thường là chỉ niệm Phật thôi, nói niệm Phật hoặc là ngồi thiền. Còn về mà mật tông thì có một số Phật tử cũng theo đó, nên thỉnh được ngài Rinpoche về đây để ngài có cái cách dạy đặc biệt riêng với phái mật tông. Thì trước khi hành lễ xin quý Phật tử chắp tay niệm danh hiệu Phật 3 lần. Nam mô Nam mô A Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chúng con xin cung thỉnh ngài Rinpoche.
Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính thưa Hòa thượng viện trưởng, kính thưa chư thiện đức tăng ni, kính thưa quý Phật tử. Nam mô Buddha Sakyamuni Yadagma friends. So Buddha said that do not commit any non-virtuous action. Accumulate the goodness and virtue. Should do your own mind. This is the teaching of Buddha. Và Đức Phật đã dạy rằng tránh làm những điều ác, tích lũy đức hạnh lành, từ hàng phục tâm mình, đó là lời Phật dạy. 다 가라ዞ라 디바 마사 산제 숨버레 가르스나 다 디바 사 마사 세야티 가네 인고 디바 사야티 가르사 가르스나 르nga 예숨네 디바 사야 두스레 되어레 다 디제데 르nga 예숨 디제데 디바 마사 스투스고요레스. So the first verse is say that do not commit any non-virtuous actions. This is mean that we use to create so many negativities. The bad karma goes by our body, speech and mind. So we need to try to avoid to commit these non-virtuous actions. Đoạn kệ đầu tiên nói rằng là tránh làm những cái điều ác. Thì những điều ác đó là gì? Đó là thường là chúng ta tạo nghiệp hoặc là tạo ra những sự xấu xa bất tịnh do bởi thân, lời nói và ý tưởng của mình. Vì thế cho nên Đức Phật dạy rằng mình phải tránh làm những cái điều ác này. 다 딕바 사베나 가르스나 산제 딕바 마사 순하디 ngaranzo chedo 딕바 마사 순버레 nganzo 딕바 사베나 디 데불 nganzo 동행 용고요 봐. 인자 딕바 마사 두 순버레다스. The reason why the Buddha tell us to not commit any non-virtuous action, because when we create the negativities, the result that we will receive, this is the suffering. Vì sao mà Đức Phật dạy cho chúng ta đừng có làm những cái điều ác? Tại vì khi mà mình tạo nghiệp ác thì cái kết quả mà mình nhận lại được đó là sự khổ đau. 그래서 나라도 정말로 동에 충중지인의 메고스 그러바스. 내와 고고를 바스. 그래서 나라도 다 동에 메고엔자 다 동에 용야디 주질 때네 동에 연구요 바래. 주 메바시네 동에 연구 말해. 주 가르 때네 용바스는 주 딕바 사버 때네 동에 용마. 그래서 아주 주디 마시나 제버디 연구 말 두스르다스. So none of us want to have the suffering, even the very small or light suffering. We don't wish to have it. So that's why we don't have to we don't have to create any cause that create the suffering. Because when we create the negative cause, the result that we will get is a suffering. Không có ai trong chúng ta ở đây đều mong muốn khổ đau. Dù là một cái khổ đau rất là nhỏ, rất là nhẹ, mình cũng không có mong muốn cái điều đó. Vì thế cho nên muốn tránh khổ đau thì chúng ta đừng có tạo nhân khổ đau. Tại vì mình tạo cái nhân xấu thì cái kết quả chắc chắn là mình sẽ khổ. If you don't create the bad cause, then you don't receive the suffering. Nếu mà chúng ta không có tạo nhân xấu thì chúng ta sẽ không nhận lại kết quả xấu. 다오나 ngaranzo ani lu nga yusumne tikbasa agres lu kone tikbasa nga kone tikbasa i kone tikbasa agres ineya tikbasa ya ta gyawa chi ma chi se ati so di lu nga yusumne
난게 난네 쌤디 개쉬쉬 어둑스레스. So all the negativities goes by our body, speech, and mind, and also the virtue also goes by body, speech, and mind. But the main thing, the important amongst the three is our mind. Our mind is the most important. Thường thì nói đến tạo cái điều ác thì do bởi thân, lời nói và ý tưởng của mình tạo ra. Tạo những cái hành lành cũng từ thân, lời nói và ý tưởng của mình. Nhưng mà trong ba điều đó thì cái điều mà quan trọng nhất mà chính nhất đó chính là cái tâm của mình. 근데 이제 삼바 ngaranzu기 다 개화지 사스. 다 딕바마사 개화사나 아니 기부 연구를 숨바라바스. 다 개화세야 돼 류고네 사베 개화, nga고네 사베 개화, 이고네 사베 개화. 근데 요바레 디자와 대한 심 그러와 이를 두고레스. And the second verse is say that is we accumulate the goodness and also the virtue. This is mean that we create the good cause. Then the result is the good result that we will obtain. Then also the virtue is also come from body, speech, and mind. Đoạn kỳ thứ hai nói rằng là tích lũy đức hạnh lành, có nghĩa rằng là chúng ta tích lũy đức hạnh lành đó nó cũng phải đi từ thân, lời nói và ý tưởng của mình, tạo nhân tốt thì cái kết quả nó sẽ tốt. Và khi mà mình làm được những cái điều tốt đó thì cũng đi từ thân, lời nói và ý tưởng của mình, và cái tâm vẫn là cái điều chính yếu. And the mind is also is the main thing. 당 알아서 딕바산에 룡아 예수네. 겨와산에 룽아 예수. 고숨네만도 딕바 겨와 가야사 매버레. 디숨디 땡케버레스. 겨와산에 디숨네 용거레 딕바산에 디숨. 둑스레도 와스. So now you can see that is any non-virtuous action or any virtue is also come from our body, speech and mind. Như vậy chúng ta thấy rất là rõ ràng là những cái điều ác mình tạo ra, những cái đức hạnh mà mình tạo ra cũng đến từ thân, lời nói và ý tưởng của mình mà thôi. 다 알아서 가라서나 룽아 예수들이 만도 강박이 딕바사스야요 말에 모로게 딕바사스야요 말에 잘라게 딕바사스야요 말에 빼샤게 딕바사스야요 딕바사니디 룽아 예수들에도 와스 겨와사니데 디숨들에도 와스. So the bad karma or the virtue is not come from the object, it's not come from the house, the car or the money or whatever we have, only come from our body, speech and mind. Tất cả những điều ác cũng như những hành lành nó không đến từ vật chất, nó không đến từ cái nhà, chiếc xe hay là tiền bạc hay vật chất của cải khác, mà nó luôn đến từ cái thân, lời nói và ý tưởng của mình. 다 드레도 가라조 르nga 예수음지도 와스. 다 르다 nga 니보디 겨와 두고도 민도데 가레스나 이네 차용거래. 이게 간다 꿀루 약보당 꿀루 상보당 펜셈 데데지 여바예나 아니 르다 nga 니보디 겨와 차두고 여바 둑스르다스. And on our behavior, on our speech is conducted by the mind, it's our mind. So if we have a good mind, the honest mind, and it's a kind mind, or the it's a bodhicitta mind, all of this will lead on our action and behavior, even in the speech. Như vậy những cái hành vi đối xử của mình, những cái lời nói hàng ngày của mình đều do cái tâm của mình lèo lái. Vì thế cho nên nếu mà mình có một cái tâm lành, tâm thiện, có bồ đề tâm, một cái tâm tốt, thì tất cả những cái hành vi xấu, những cái hành vi của mình cũng như lời nói của mình đều tuân theo. 인다 가래서나 쌤 꿀루 약보 주여배 차네 겨와도 미겨와 빼는 가란조 최지도 삼바 nga동 싱이둥데 싱이 볼 둥구르바스 두주 강가 뮤직 강가 겨와 차바 당한런시 리사이드 만터 두주 강가 아니 겨와 차두고도 와 최지도 삼바 두두 간주 꿀룽더버들이야 최지도 삼바 쌤지 겨와 아니 삼로당가 인자 나네 류당 아니 nga기 치아두주 강가 겨와 차바 두스르다스. So the motivation is very important. For example, that we recite the mantra, we pray the bell, or that we play the drum, or we do any ritual instrument we use for the prayer. We have a good motivation to practice, so that why the motivation will make our action to do this way. Then we will accumulate the virtue and merit.
Cái động cơ tu hành của mình hết sức là quan trọng. Khi mà mình có một cái động cơ tu tập thì những cái hành động như là mình đánh chuông mõ, mình đánh trống, hoặc là mình làm những nghi lễ, hoặc là mình ngồi trì chú tụng kinh, tất cả đó nó đi do cái tâm tu tập của mình. Thì những cái hành động mà mình làm lúc đó thì sẽ đem lại biết bao nhiêu cái đức hạnh tốt cũng như là công đức. 나가는 신초라는 차 책을 봐. 포스트 신치기를 봤어. 포스트 신치도 삼바 지단게 야 차자는 겨와 상당 가르스나 아주 셈 나네야. 다 간다 닉버지기 다야 된다라. 필리핀 지야 된다라. 차 세버를 봤어. 차 세바디 겨와 차거도 봤어. 가르스는 꿀웅들에도 봤어. Even an act of the prostration when you bow to Buddha, so this act is come from a good motivation because we want to practice. And the main thing of for the prostration is to purify our negativity and come with the good motivation. Then we accumulate the merit, and also at the same time we purify our negativity. Thí dụ như là một cái sự lạy Phật không mà thôi. Khi mà chúng ta lạy Phật với một cái tâm muốn tu tập thì cái sự lạy Phật đó nó giúp cho mình có cái sự mà gọi là tạo công đức và cũng giúp cho chúng ta tiêu trừ tội chướng. Thế thì nhầm exercise nhầm đó cha dùng cái gì đó. And at the same time, it's like we do the exercise for our fitness. Và cũng cùng một lúc là mình cũng tập thể dục cho thân thể được khỏe mạnh. 다들 만약에 저런 저거 아니 유제 찍고 꿀웅 저버디 다른 얘기 속부디 아니 약보 차야 속부 대부용야 딘데 그 삼로 땅에 exercise 지그러 와스 다들이야 겨와 차스 민두와스 디 가르치니 겨와 마차버래 차스도 삼바에 깔래 잡으래 exercise도 삼바에 깔래 잡으러 와스 찍 겨와제 찍 아니 겨와 마차 어디 가서는 찍부디 그 꿀웅라 랑그 루부디 탕보용야 당 루부 깜부 차야 You can see the same action of prostration, but you can have the merit or not. For example, if you decide to do the exercise, you prostrate because you think that I will have a good, nice body, I will have a good health. You just think like that and you do the prostration all the time. So you cannot have the merit because your motivation is for your body, the fitness of your body. But if you do the prostration by thinking this is the practice, also for purification and accumulate the merit, and also the exercise for ourselves, then this motivation is more powerful and will create the merit. Mình thấy được rõ ràng rằng là có một cái sự khác nhau giữa cái tâm khi mà cùng một cái hành động lễ Phật. Nhưng mà nếu mà mình lễ Phật nói rằng mình lạy Phật để cho cái thân thể của mình được tốt đẹp, cũng giống như là mình tập thể dục vậy, thì cái tâm của mình lúc đó nó không tạo cho mình công đức. Nhưng mà mình lễ Phật là tại vì mình muốn tu tập, mình muốn tiêu trừ nghiệp chướng, mình muốn tích lũy công đức, cũng là một cái cách để cho chúng ta tập thể dục nữa, nhưng mà cái tâm của mình nó lại khác. Thì cùng một cái hành động lạy Phật mà cái người có cái tâm đó lại có công đức, còn người kia lại không. Sometimes our do the latter exercise, go to gym something do, and no have the merit, only help the body. That's it finish. Your body strong, that's merit finish. Just your motivation is just limit that's it. Và cũng nếu mà thí dụ như mình muốn được khỏe mạnh, mình vào trong gym, mình đi tập thể dục mà mình không có cái động cơ tu tập gì cả, thì cái kết quả là mình chỉ có tạo được cái công đức là ở chỗ rằng là mình có được công đức cho cái thân thể mình khỏe mạnh, nhưng mà nó có một cái giới hạn và nó chấm dứt nơi đó, tại vì mình chỉ nghĩ đến cái thân không mà thôi. 당하는 신기 nga 동해야 돼. 만조 안에 낭바치 보 말에 멍미줄에 nga 녀부시라 동해요레스. 나가는 신지 인슈멘 셰당도 인슈멘 망부도 와스. 두조 강가 겨와사스 그면도 와스. 권나와 기부 용하 잠지. 당번에 가서 셈 기부 용하다 멍미이나네 마증 약체도 제바 인자. 겨와사야샤니 nga 동양조 디베텔라 두고도 와스. nga 동에 찍버르디양 꿀웅기 캬바체니 찍디 마자체도 nga 동버레. 인자 미기와 차고도 와스. 찍디기 딕바 다야당 수남사야체도 nga 동버레 겨와 차고도 와스. 디 가레 시버선 꿀웅르다스. So again, the motivation is very crucial for any act of accumulating the merit. For example, the same action that you play the drum.
If you play the drum by thinking this is the practice for us to purify the negativities, to accumulate the merit, and also is a part of our practice, and the time you play the drum, you create the merit. But if it's somebody go to the war, they also play the drum, but their motivation is that I want to kill my enemy, I want to make the war, I want to have the violence, all kind of things like that. Then the same action of playing the drum, but like two different motivation. Then the person who go to the war and think that with the thinking that they kill the enemy, they accumulate the bad karma from that action. Mới thấy được rằng là cái động cơ rất là quan trọng, là chính yếu cho tất cả những cái việc làm của mình để tạo cái công đức và tiêu trừ nghiệp chướng. Thí dụ như mình muốn tu tập, mình đến cũng một cái hành động đánh trống, nhưng mà mình đánh trống là một phần của cái nghi lễ đánh trống để cho chúng ta tu tập, thì khi đó cái người mà đánh trống đó, cái tâm đó sẽ tạo cho chúng ta có được công đức và tiêu trừ tội chướng. Nhưng mà cũng cái hành động đánh trống mà mình đi ra ngoài chiến tranh, mình đánh trống để hô hào quân lính để giết giặc, và cái tâm của mình chỉ muốn giết người, cái tâm của mình chỉ muốn bạo động không mà thôi, thì cũng là một cái hành động đánh trống, nhưng mà mình lại tạo tội ác. 기 가르치버려서나 치료될이야 무더기 스다주 춘치 통발에 안 차바시라 당저 런 망부 영자 아니 그런 게 다직 스다주 디 차배 번거도 삼네다 가르치고 나서 탑시 마중 것은 퍼종 거대 한국 휴스 닝버지요 그래 다디 한국디 요베나 스다주디 번거 말에 삼 그런 꾸는 상부치자 한국디 기제 스다주 강대 요샤버레스 요샤면서 그쌤 꾸는데 스다주디 마방아 된다로 꾸는 약보지요 인자 겨와직 사버레스 다야 민니버시 용바레스 다수 한국요 그래 당문에 산제군절 산제군들 구쇼 마시는데 빼르 삼제 야 고랑게 쌤 상부치제 디 스다주 강게 한국도 파 유버레스 다니가로 꾸는 상부 인자 액션 직 코카가 있네야 니가로 겨와 사버레 내가 꾸는 구체도 왔어. So Rinpoche give us an example in the past. This is a real story. For now, maybe we don't have it, but in the past there were two people who had the same motivation, but the action is different. But these people also accumulate the merit. One is there is on the statue of Buddha outside, and it rained a lot. And one person, because of the respect to the Buddha, so that person saw a shoes on next door. Then that person didn't think about that using the shoe is irresistible. So that person took the shoe and put on the top of the statue to protect from the rain. But even that action, that the shoes used for protecting the statue, it look like it's not a good action, but the motivation is very good. So that person accumulate the merit. Another person come and also he wanted to protect the statue of Buddha, so he didn't want to have the shoes on the top of the statue. He took off the shoes. But also, even that action is come with a good motivation, the respect to the Buddha. So the second person also accumulate the merit. So you can see that two different actions, but the same motivation, you can still have the merit. Có một cái câu chuyện có thật trong quá khứ, có thể bây giờ chúng ta không có thấy nhiều, nhưng mà có một cái tượng Phật để ở ngoài trời mưa thì tầm tã, thì có một người rất là kính trọng Phật và thấy cái tượng Phật ướt như vậy chịu không nổi. Ông ta mới thấy có một cái đôi giày để bên cạnh, thì ông không nghĩ tới rằng là đôi giày xấu thì là không có cái sự tôn kính, ông chỉ nghĩ rằng bảo vệ tượng Phật. Cho nên ông đã lấy đôi giày đó và treo lên để trên đỉnh đầu của tượng Phật để mà che mưa. Thì mặc dù là cái hành động đó lấy một đôi giày xấu, một đôi giày dơ, nhưng mà vì cái tâm kính trọng Phật cho nên ông vẫn tạo được công đức. Người thứ hai đến thấy cái đôi giày như vậy chịu không nổi, lại lấy đôi giày xuống. Nhưng mà cái vấn đề là cái tâm cũng kính trọng Phật, nghĩ rằng là để đôi giày như vậy không có tốt. Thì cái người thứ hai cũng tạo công đức, là tại vì sao? Hai hành động khác nhau, nhưng mà quan trọng là cái tâm, là họ đều kính Phật. 근데 인자 나라주 최 차게 여보다 매바디 꿀웅디 개천보래도 왔어. 그래서 당부 꿀웅 줘야 내가 가르치면 꿀웅 약붙여야 돼. 개천보 두스르다스. So you can see that in any
practice or any work in our life, the motivation is very important. This is the crucial point for us to use in our life. Như vậy là mình mới thấy được là trong bất cứ một sự tu tập nào và bất cứ một cái công việc nào, cái động cơ là hết sức là quan trọng. Chính cái động cơ đó chúng ta cần phải dùng cho đúng ở trong cuộc đời của mình. 근데 인도에서 recite mantra, listen the Dharma teaching. 근데 집에 있느냐? 토마르 때 꿀ung 줘야 돼. 시부지 개침보. 꿀ung도 줘봐야나. 대른 그 두주 초주의 찍당네 니당네 강가 야와차고요 봐. 꿀ung 약부터 마충이나 초주의 찍니 대바디 야와차고매봐. 근데 인상 알아서 꿀ung도 당고 약부터 거기도 와. 누신다스. So whenever you do in the practice, either you recite the mantra or you read the sutra or you recite the name of Buddha, if you spend time during the practice, but if you have a good motivation, every minute of your practice can help you to have the merit. But if you spend the whole time doing that but with the wrong motivation, then you just create the negativities. Như vậy cái động cơ là hết sức là quan trọng trong cái sự tu tập của mình. Một cái thời gian mà mình dùng để mà trì chú, niệm Phật, tụng kinh, mà nếu mình có một động cơ tốt thì mỗi giây phút mà mình tu tập đó đều tạo công đức. Nhưng mà nếu động cơ của mình không có đúng đắn thì nguyên cả một cái khóa mà mình tu tập đó mình cũng chỉ tạo ra cái tội ác mà thôi. 근데 인자 나라도 남아 teaching 시대서 방엘이야 포레 퉁퉁지 지기도 왔어. 디낭래야 짬로당 심진이부터 된 거요 바래. 당한주 language 단다 디베팅 남 되면서 저런 거 하고 말을 찍디. 다 같이 하고 그래 같이 하고 말이. 이내양 디 가르에서나 최신이가 라마리 이내양 공 야부지고 쓰였다고는 최디 시에바 얘나 한 펜도 연구요 봐. 최 차고요 봐. 아니 최 년년 주의바 얘네양 다리 최 년바 디제데 강가로 공 야부지네 찬주고 셈당 짬주 약보치 심베토네 최대 냠바이나 펜도 연구여봐 최대 최차고여봐지 소소히 리센체바딘 최차고여봐 인자 토마르 짬도 셈진이게 니엘 된거야데 주젠 두스르스. Because the motivation is very important, so before the teaching, Rinpoche have a short prayer. Even in Tibetan language, you don't understand, but you need to understand the meaning. That short prayer is the taking refuge and generate the bodhicitta. So for both teacher and listener need to have that, because when the teacher give a teaching, he should have a good motivation. He take refuge, he generate the bodhicitta, and with the wish that all the Dharma teaching that he gave today will bring benefit to all the listener. So from our part, when we listen the Dharma teaching, we need to pray that to take refuge, to generate the bodhicitta for ourselves, to be able to be benefit from the teaching, that the teaching can come to our mind and to help us. So that's why the short prayer will set up the right motivation. Cái động cơ tu hành hết sức là quan trọng. Vì thế cho nên trước khi mà Ngài giảng Pháp đọc một đoạn kinh ngắn, mặc dù bằng tiếng Tây Tạng nhưng mà chúng ta không hiểu, nhưng mà cái ý nghĩa chúng ta cần phải hiểu. Đoạn kinh đó quy tụ nói rằng là mình phải quy y Tam Bảo và phát Bồ Đề Tâm. Thì điều đó được áp dụng cho cả bậc thầy và người lắng nghe Pháp. Thì vì thầy trước khi giảng Pháp phải nương tựa vào Tam Bảo, phải phát Bồ Đề Tâm và dâng lên những lời ước nguyện rằng là hôm nay bài Pháp mà con gửi đến cho quý Phật tử lắng nghe thì cái bài Pháp đó phải đem lại cái lợi ích, phải truyền đạt đến để cho cái người đó có thể thấm nhuần đạo Pháp, và cái người nghe cũng phải phát Bồ Đề Tâm, cũng quy y Tam Bảo để mà có một cái mong ước rằng là khi mà mình nghe Pháp mình sẽ thấm nhuần được Pháp. Thì đó là cái động cơ đúng đắn đã được ngay từ lúc đầu đã phải có trước khi chúng ta tu tập. 다 근데 가서 당보 다 간대지 집에 있네. 토마디 꿀줘야 돼. 쳐바지 표에 있네 양 꿀 약부지 줘고 이래. 가르다리 쳐바표야 돼. 가르 총도 깨와 총도면도 딱 제시 셈라. 왔다도 쳐바표야 돼. 운에 당내 직대 최제기 상황을 마송 바시제. 쳐바 남바타바지 표도는 소소 가와고. 주된 최적의 상황을 두고도는 아니 랑게야 샥돔체 셈 주어당 된지고 고이바레스.
So in any offering that you do, beginning we need also the good motivation. When you make the object of the offering, then you think that is my offering. It will help to to accumulate the merit, and also whatever I do, I create the virtue, and I create the good deeds to benefit others. So it's very important at the beginning. We need to set up this kind of motivation. Then that's very important. Và Ngài nói rằng khi mà chúng ta cúng dường những phẩm vật lên, chư Phật cũng vậy. Trước khi mà chúng ta đặt những phẩm vật cúng dường lên là mình phải nói rằng hôm nay con cúng dường lên chư Phật là để có được những cái hành lành, có được cái tâm lành, đem lại lợi ích cho chính mình và lợi ích cho tất cả. Thì cái tâm đó khi mà chúng ta đặt phẩm vật cúng dường là mình tạo được công đức, từ vì cái động cơ của mình đã tốt ngay từ lúc đầu. Anh nghe lý do gì sao cô? Nhưng mà 별에 야 기시 100군지에서 정발을. I have one thing also I forgot to say, and then Rinpoche say that when we make the offering, we wish that we are not attached to a worldly concern, because a worldly concern will not be good for the merit. Và Ngài cũng nói rằng khi mà chúng ta cúng dường lên cũng mong rằng là cái sự cúng dường của mình nó không có vướng mắc vào tám mối bận tâm thế gian, tại vì vướng mắc vào nó là cái sự cúng dường của mình nó không có trong sạch và chúng ta sẽ không có được công đức. Đó là một điều này. Đó 직대 최제에서 다 대adla 뭐가 제일 양조라고 해. 다 가르서나 녀망 별이야 기시 100군지에서 이제 배 냠래 봐 시부지기 기시 니배 가로 커두를 배 냠내지 좋냐게 가봐 주어도는 커두를 젠지시자 많이 젠지 좀 얘기시든지 좀 말했어. So Rinpoche give us an example of the Geshe Bekunze. In the past, there was a real story. Whatever he practiced, it's like everything he practiced, he always is have the good control on what he's rather why he control something come in, he control rather why. Our delete come to everything. Then too late. Something happened, rather he's changing. Look like he said he all the time waiting to the three poison. 3% go do le 3% get go do le good they use. 3% ya lang de khora shooting be use. 3% relax they khora relax they use. Rinpoche mean that the Geshe Bekunze, he control any action he do, so apply the practice right away. It's not like us, we delay. Every time we do, then we delay and we think and we control after. But no, he control right away. He said that I'm waiting at the door to wait for the three poison. That means attachment, desire, and hatred, ignorance. If they come up, wake up, then I control right away. If they relax, then I relax. That is the practice of Geshe Bekunze. Còn một cái câu chuyện về ngài Geshe Bekunze là ngài tu tập rất là nghiêm mật, cứ mỗi một hành động hoặc là một cái điều tu tập của ngài là ngài kiểm soát ngài. Ngài nói rằng là không phải như chúng ta mà tu xong có lỗi chúng ta không có kiểm soát, chúng ta cứ để kéo dài rồi sau đó mình phải kiểm soát lại thì nó bị trễ đi. Còn ngài nói rằng là ngài đứng luôn luôn tu tập ở cái cửa ngõ của tu tập, có nghĩa rằng là khi nào mà tam độc, tham lam, sân hận và si mê nó đến thì tôi sẽ ngăn chặn nó ngay. Khi nào tam độc đó mà lắng dịu xuống, thư giãn thì tôi mới thư giãn. 다 nghe lưu trữ chỉ xem có không nhưng mà chỉ anh Kurang liya ta chỉ gom jam ne retreat chỉ để sắm rigang la show yo res gom jam che. Ta nhưng mà chỉ liya Kurang la dijun ta chỉ rigang la gom jam để sắm saya tu ya ko ro bas. Somebody and misa chỉ cái ta jinda chi ne chỉ cái anh khala tu ya ki ki yo res. 다 니마지 코란 다 진다르 다와지르 템마르스 다 칼라 끼기요 인자 다 칼라 끼니 다리 연구요베 코란 진다데야 연구요베 인자 다 코란게 뒤줄레 약자체 개도도 짱마접 쳐봐도 다 망보도 개요 말 쳐봐도 이제 뒤줄레 인도 카츠지직 닝지부르지 디부르 독신이 샤버스 다 샤버당 가지고는 쳐봐표자 람사 아니 러시아 그러봐 홍디데 마르스 람사 마 쳐봐표사도 마 대제 다른 게 초밥이야 준에 야지 때서 차로 땅을 때 가르치는 표도 성 상도 땅 버렸어 파 상도 땅 수 상도 땅도 다 오늘 전에 뺏사샤스
nghe thấy chớp áp phía đi đã chắp bộ dịch đến chuyên chế sinh cái đã chỉ đã用được xong chỉ đã cũng ngó số tiền chế chỉ đã tuyên án tuyên đã là nghe áp bộ chỉ phiếu cả chế sao ta nghe cung áp bộ chống không được ta cung独家的sao dịch đến chuyên chế的sinh sao à hoa này à theo là mẹ tăng rồi ba mẹ tăng này ai xí sinh theo là cái chú trọng cái là đó là chỉ đã用được xong chú trọng cái bé做quá xí sinh sao sao rồi bé sao cho thấy chỉ sang mặt chẳng cái chú trọng cái theo là đó để sao vậy vậy. So it's the action of the Geshe Bhikkhu is that he practice in the place is very simple, and of course when you practice you still need food and drink and on the food. So he one day there is one sponsor will come to offer food and drinks. So he said, "Oh, today is there a big, it's a important sponsor come, so I need to clean up my place." So he made the answer is very beautiful. He set up so many things that is normally he didn't do it. And then after that, one is finished, then he sit down and he control his action. He think, why I'm doing this? It's just because it's not my practice. It's just because somebody important come. So that's why I made things is beautiful. That means I attach to that a worldly concern because I need check the mind. So he checked his mind. Why? Yeah, my motivation is wrong or right. So he saw that it's a mistake because he just want to show up. So and then he decided he take on the ashes around the place he practiced. He throw on that altar that he just set up, and he say, I throw away my worldly concern. Câu chuyện mà của cái sự tu hành của ngài Geshe Bhikkhu là ngài tu ở một cái nơi rất là đơn giản, rất là bình thường, bình lặng. Thì tu thì cũng cần phải có thức ăn nước uống, cho nên có một người đại thị chủ đem phẩm vật lên để cúng dường cho ngài. Thì ngày hôm đó nghe tin có đại thị chủ lên núi, thì ngài mới tự nhiên sắp xếp lại cái chỗ của mình tu cho rất là đẹp đẽ, bắt đầu làm bằng Phật và bỏ lên tất cả những cái phẩm vật cúng dường để cho thấy cho người đại thị chủ đó thấy ngài là một cái vị hành giả rất là nghiêm túc. Nhưng mà trong lúc chờ đợi thì ngài kiểm soát lại cái động cơ của mình, mới thấy được rằng là mình làm một cái điều rất là sai trái. Thường thì tu tập rất là bình dị, tại sao bây giờ lại là hào nhoáng, nghĩa là vì có một đại thị chủ mà mình phải cho người ta thấy là mình tu hành nghiêm túc. Thì ngài mới nói đây chính là cái sự vướng mắc vào cái tám mối bận tâm thế gian của mình, cho nên ngài dùng những cái tro xung quanh và liền lên cái chỗ mà vừa mới trang hoàng đó và nói rằng tôi liền đi cái tám mối bận tâm thế gian, không cho nó vướng mắc vào cái sự tu hành của mình. Is that not so so much? Sometimes not important visitor come in, then offer is nice, something to do. No more day, our no offering, nothing, no care, something. That's checking the motivation. What is show up and respect and something. Yeah, different. Something you maybe High Lama come in. Some our respect to the they do is different motivation. Cho nên cái sự tu hành của mình phải luôn luôn kiểm điểm lại. Không phải là thường ngày thì chúng ta bê bối, không có cúng dường, không làm gì trên bằng Phật cả. Chỉ cần có một người khách quan trọng đến là chúng ta bắt đầu dâng lên phẩm vật và trang hoàng rất là tốt, từ vì là người khách quan trọng. Thì như vậy là hàng ngày chúng ta không có tu tập, chúng ta chỉ hào nhoáng trong cái giây phút đó mà thôi. Nhưng mà khi một vị Lạt Ma đến mà chúng ta vì cái lòng tôn kính mà chúng ta dọn dẹp cho sạch sẽ để mà cầu nguyện và cúng dường, thì đó là cái động cơ lại khác nữa. 당가라도 뒤준데네 소소 가르치바 얘네야 꿀웅 컨데스도 인지민지 최 진이지나 딱제시고 고도와 다최 운에 지기도 하면도 소소에 배나 practice 지구나 practice 운에 레멘도 그래도 레멘도 꿀웅으로 딱제시야디 개체부도 와. As a practitioner like us, when we practice, we need to check again on our practice if it's correct or not. Because if we don't check like that, we can make a mistake. So we need to control our motivation on the time and check to make sure that our motivation is correct.
Đối với những hành giả tu tập như chúng ta là chúng ta luôn luôn kiểm điểm lại những cái hành vi của mình, cái động cơ trong cái sự tu hành của mình để xem cái thử nó đúng hay là nó sai, thì như vậy chúng ta mới không có tạo những cái lỗi lầm. 어두시네. 당하라조 간다. 개와레기도 당한다 한디스네도 빼나 직대 취재되기 아주 그 practice 지도네 직대 취재되 빼 구대요 그랬어. 직대 취재되 꼬마랑시래 되어서. 때가도 고양하다 남사 아주 practice 제가 그 키도 그랬어. 대장 알아서 직대 취재되 연구도면 딱 카드 스텝네 딱 제식 취재되 뚱제 되고 봐. 두스르다스. So we need to be aware and careful. Don't let the worldly concern is contaminate our practice, because it look like the thief. When the thief come, then we have to stop right away. So worldly concern also we need to stop for prevent our practice from creating the negativity. Khi đó sự tu tập là cần phải kiểm soát, chặn đứng tám mối bận tâm thế gian để cho nó đừng có ô nhiễm cái sự tu hành của mình. Cái tám mối bận tâm thế gian đó như là một cái người ăn cắp, nó sẽ lấy đi cái sự tu hành của mình và mình sẽ tạo lỗi lầm. 직대 취재해야 돼. 다 상말로 라마 신부도 줄에 연구요래. 다 리강을 자제돼 되니 참바 깨다 신부도 줄에 연구요바래. 띠 꼬마랑시 직대 취재돼. 군주게 꼼잡지 미징문에 칼라사 종제 도로 고양라 종제 대사 강발로 종제 딱한테 좁으시는 리갈 꼼잡지 되게 유버래야 직된 취재의 용서나 개화강과 꼬마 잡지 키두고 버렸어. 그래서 상말로 연구할 때 상맥을 수 없어지고 라마 스튜던트 상막을 수 없어지고 독수래 되어res. So the worldly concern is look like the thief is take away our virtue and our merit. It can come to the Lama, it can come to all the practitioner in on the mountain, isolated place. It can come to affect our student, our listener or practitioner. So this is a worldly concern is like the thief who steal our merits. Tám mối bận tâm thế gian là như những cái người ăn cắp, nó lấy đi cái công đức của mình. Nó có thể đến quấy phá các bậc thầy, họ có thể quấy phá các bậc tu sĩ ở trong rừng núi, có thể quấy phá đến tất cả những hành giả tu tập. 답변은 리강을 리트리트 되는지 칼라 아니 그쪽에 융융치게 어래. 칼라 종제 버렸어. 칼라인 지라 매내야 디기요 검투요 버렸어. 돌로 야부 코야 매버시 되게 어렸어. 녜사 베드조 야부 매바 아니 나 데칸다 초에 요지 쪼고치네 데 투부 여버대야 직된 취재의 용도 삼아야 기루요 버렸어. 두스레스. So one of the worldly concern, like for example, somebody practice in the mountain is alone, then that person doesn't have enough food. They renounce many things. No, not enough food, not enough clothes. Everything is look like perfect, but the motivation is that I practice and I want to have a good name, that people praise me. People like consider I'm high practitioner. So this is the name, the reputation, the fame is one of the worldly concern. Then our merit is gone because we practice for that. Even we renounce so many things. Một trong cái lỗi của tám mối bận tâm thế gian đó là gì? Như một cái thí dụ như là mình lên núi ẩn dật, mình tu tập, mình có thể là buông xả hết, mình không có đủ áo quần đẹp, mình không có đủ thực phẩm ngon để mà ăn, mình buông xả hết tất cả. Nhưng mà có một điều là tôi tu là tôi muốn cho người ta khen tôi có được danh tiếng tốt, người ta cho tôi là một người tu hành rất là cao. Thì chỉ cần cái mong ước đó thôi, cái danh tiếng đó thôi, đó chính là một trong tám mối bận tâm thế gian, nó làm cho chúng ta mất công đức. 나 ngaranzo 차리리 망보치 거디 삼바 양 섭소 지구도 왔어. 야 차리리 망보치 있어. 나 차리리 약보치기도 미즈지 약보치 홍사를 럽나 암조 삼보당 뭐이나? 야 직된 휴지나 칭제 겨와드제 매버 소고도 왔어. So you have to be careful because when you do the charity, you practice the giving. It look like a good act, but if you give because you expect that people say the good thing about you, and then people praise you, and it made you like a generous person. And when you hear that people talk like that, you very happy about that. You have to be careful because that motivation will
take away your merit, even you have a good act. Vì thế cho nên khi mà chúng ta làm những cái chuyện công đức thì chúng ta cần phải cẩn thận khi mình làm từ thiện hoặc là mình bố thí. Mình đừng có làm từ thiện bố thí với cái tâm rằng là người ta sẽ khen mình là mình cúng dường hoặc là mình bố thí rất là nhiều. Rồi mình là một con người rất là thiện lương, mình là có tấm lòng rộng lượng. Chỉ cần nghe người ta khen mình là vui rồi thì phải coi chừng cái hành động bố thí cúng dường đó nó cũng làm cho chúng ta mất công đức, từ vì chúng ta chờ đợi một cái tên tuổi, cái danh tiếng. được rồi. Ta chỉ đến chuyện gì sinh đi, rằng cái kéo mẹ bà soi bà má se, số số cái lẽ cho bà thâu lại tên bà má se, số số đúng hàng chế cái rồi, được rồi đó. So it's not just because we lose our merit, but because we work so hard to create that thing and we do that kind of good act, but because the motivation is wrong, then the result is that we receive the suffering. Không phải chỉ là chúng ta mất cái công đức không mà thôi, mà mình làm việc rất là cực khổ, mình có được một chút của cải đó, mình đi bố thí, nhưng mà do bởi cái bố thí với cái tâm không có tốt, thì như vậy là chúng ta vừa làm cực khổ mà cuối cùng cái kết quả cũng là cái khổ đau, tại vì chúng ta đã mất cái công đức. 어디 두바스베나 소소 내가 약부 지체 오늘 전에 후다바다 지체 버려 때 somebody 베나 독자지 라바이나 ben sik duga chi laba yena ani lamsan sem lo khonto che ko nga lega yede yakpo che bere de ko nga lo dukja lab so ba lamsan sem ne ya mi gi ma be tang yena oda ko lega de zumare ko lega de sangbo mare oda ko che jiga jekzire lamsan ga khonto yungu do wasen la didi jigde che je le bere da garzana khonto yung ya garzana ming sambo당 밍 독자 차고 삼는 sambo당에 밍 약보디 sambo당에서 컨트롤 레버에 당번에 밍 sam보마다 미 독자lên 컨트롤 레 두고 말 컨트롤레나 동에 두고 왔어. So you have to be careful when you do any good activity and then you expect that, oh, I'm doing the good thing, but like you can have some reaction is make you lose a merit. For example, somebody don't like you and say the harsh word, or somebody say something that is it's bad thing about you, or scorn you, or or lying, or try to give the bad name to you, then you react right away. Oh, I do the good thing. How come these people are so bad? How come they harm me? So you let the anger raise in your mind. So you have to be careful because you do the good thing, but the anger shows that it's your motivation of doing things because you want people to know that you do a good thing. But the result is not exactly like you expected. That's why the anger comes. So that means you still attached to one of the worldly concerns. That means it's the not just only the name but also the praise. People praise you, say good thing about you. Do đó chúng ta cần phải quan trọng khi mà mình làm một cái Phật sự nào mà rất là tốt và mình tự nhiên mà mình bị nóng giận là tại vì sao? Tại vì mình làm việc rất là tốt nhưng mà người ta vì cái lòng đối xử với mình không có tốt, người ta nhục mạ mình, người ta nói xấu mình, người ta nói những cái lời rất là khó nghe mà chúng ta lại nổi giận. Mà khi mà mình nổi giận lại như vậy là mình phải kiểm soát lại tại sao mình nổi giận. Nếu mà mình nổi giận tức là mình vẫn bị vướng mắc vào một trong những tám mối bằng tâm thế gian, là tại vì mình muốn người ta khen mình. Đó, một cái lời khen không phải chỉ là cái tên tuổi của mình được lừng danh không, mà mình muốn người ta khen nữa. Đó là một cái điều thứ hai của tám mối bằng tâm thế gian, là mình sẽ mất đi công đức, là từ vì cái cơn nóng giận của mình nó làm diệt đi cái điều lành mà mình đã tạo ra. 다 소소기 약부 제바 변에 차례들을 제바 예나 꾸는 상부시 샤라 펜심 상상의 삼로 꾸네 랑네 제바 예나 어따 미 가르람네 럽 소소 꾸는 약부 여바 연자 미 두자 람네 소소 낭메 베 가다 직셈레 직 khai 나면 소소 약부 여 노두 메바 연자 약부 여와 연자 다 간다지 콘로 말랑아 미 가르람네 다 냄다 딘데 khai 삼로 마다 지 라와 싸왕이네 메바 지제 록파 제베나 디 겨울럽 침부 사바 온투스르다스. So when you do the charity or dharma work or whatever the good action that you do to benefit others, it doesn't matter that the person say you bad or you are good or whatever they tell bad thing about you, you don't feel regret of what you are doing. You do the good thing, you don't make a mistake, you benefit others. Doesn't matter what they say, they free. I just do the good thing. You don't carry that
negativity into your mind. You continue to do the good thing, doesn't matter what happens, because you always think to benefit others. Vì thế cho nên chúng ta cần phải cẩn thận khi mà mình làm một cái việc từ thiện, hoặc là mình làm một cái Phật sự, hoặc là những cái hành động tốt mà mình làm để đem lại lợi ích cho tất cả. Vì một cái lý do gì đó mà người ta nói xấu mình, hoặc là người ta chê bai mình, hoặc là người ta nhục mạ mình, hoặc bêu xấu mình, mà mình là một người biết tu hành đúng đắn, mình không có mang những cái sự xấu xa đó để mà ô nhiễm cái tâm của mình không có một chút ân hận, từ vì mình đã làm được điều lành và mình vẫn tiếp tục làm cái điều lành, không cần biết là người ta chê mình như thế nào. Thì bất cứ cái chuyện gì xảy ra ở bên ngoài nó không có ô nhiễm cái thiện tâm mà mình đang tạo cho chính mình, thì như vậy là mình không bị vướng mắc vào cái tám mối bận tâm thế gian. Thì đây là anh 아와 쌤 기부여레스 서서 차례를 지내양 동해 연구면도 와서 가서 직대 최적의 생활을 마친 인자 동해 연구면도 와서 아니 수남대야 톱침부 싸고요 봐 껴와치마 디 팽겨요 봐 아니 쌤도 동해 연구 말했어. So if you don't you are not concerned much about is a like or dislike, you just do the good thing, then you happy, you make yourself happy, you make others happy, and you continue to create the merit. Nếu mà chúng ta làm bất cứ một cái điều thiện nào mà mình không có vướng mắc bởi vào cái sự khen hay là chê, mà chúng ta chỉ làm tốt mà thôi, thì hạnh phúc nó sẽ đến, an lạc nó sẽ đến trong tâm của mình, hạnh phúc mình mang lại cho người khác, và mình vẫn tiếp tục làm những cái điều thiện mà không có cái gì ngăn chặn cả. 아니 쌤 기부여 봐야나 동해 매봐 쌤 기부여나 아니 야보 그걸 칼라신 부사도 그걸 속고에 탕아용 거르다. So when you happy of what the when we do the good thing, we will be happy. So we can sleep well, eat well, and what the hell? Eat well, and then our body will be healthy. Khi mà chúng ta làm điều lành thì chúng ta ăn ngon, chúng ta ngủ yên và chúng ta có được sức khỏe. 어느 친구도 왔어? 소설 기부도 왔어. 다 간다. 기부고고요 바라봤어. 차례지 전에 동해 고고 말아봐. 기부고고로 봤어. 어느 쌤 구부사 두스르다. So when you do the charity, then you need the happiness. You don't want the suffering. Khi mà chúng ta làm những cái điều thiện thì chúng ta cần cái hạnh phúc mà chúng ta không có mong ước cái khổ đau. 다 간다. 가두이네 꿀ung로 잭시야. 다 꿀ung부터네 겨와차고요다. 루고네 겨와, 나고네 겨와. 이거네 겨와스기도 와. 띠 칼레 거 저서 꿀ung로 차고도 와. 다 꿀ung 개침보 언덕스르다. So when we have a good motivation, then it's our body and the speech also react in the good way according to our mind. Khi mà chúng ta có một cái động cơ tốt thì cái lời nói cũng như là cái hành động của mình nó sẽ xoay theo cái chiều hướng tốt theo cái tâm thức của mình. 다 다가는 신기 소소 꿈을 약보 줘봐야나 찍다 간다 류기 같이 세상만 겨와차고요 봐. 타마 임베 우야마 땅을 내 것은 양 나랑도 추억이 냠내 땅아요 봐. 된대지레스. And then when we have a good motivation, even the time that we breathe in, breathe out, also we can have the we can conduct to the right way according to our mind. Khi mà có một cái động cơ tốt rồi thì những cái lúc mà mình thở ra thở vào nó cũng theo cái chiều hướng thiện theo cái tâm thức của mình. 아장가 좀 멋이 봐도 우 땅으로 왔어. 우 마땅하시네 대하면 우 가서는 시기로 왔어. 다서 우 땅으로 콜레 꿀루 약보시 땅토에나 펜도인 거로 왔어. Anyway, we need to breathe in, breathe out. If we don't breathe, then we die. So anyway, we need to breathe. Why don't we send the good motivation when we breathe in, breathe out? Đằng nào thì mình cũng phải thở ra thở vào, không thở thì mình sẽ chết. Mà vì mình phải thở cho nên tại sao mình không có gợi cái động cơ tốt của mình theo cái hơi thở của mình. 다 우 땅에 이제 겨와 쇠아리 가르소 그래서는 꿀ung이 관해서 아래만도 신다 가야면도 왔어. 겨와. So even when we breathe in, breathe out, is we can create the merit also through our good mind motivation. Khi mà chúng ta thở ra thở vào thì mình cũng tạo cái công đức nữa do bởi cái tâm ý tốt, cái động cơ tốt của mình. 다야 모티베이션 약보 매바체 콘도사 타도제 우 땅에 이제 미고 차거다. 야 섭소 마시나?
So you have to be careful. If your motivation is nurture the anger, the jealousy, so when you breathe in, you breathe out, you don't create the merit because you nurture that, and then you create the negativity. Mình phải hết sức là cẩn thận khi mà mình thở vào, thở ra mà tâm của mình nuôi dưỡng cái sự hận thù, nuôi dưỡng cái sự ganh tị đố kỵ thì cái tâm thức của mình nó sẽ làm cho những lúc mình thở như vậy cũng tạo cái nghiệp ác. 다 가르스나 꿀롱 상보 가르스 땅 거르스나 다 수수 셈 상보체 셈바 상보수 다 랑기지 겨와지 사여 버려 다 인자 디네 거들 랑기 겨와라 소바스 데네 페바 지연레 바 찌기베 남바 간데제 거르스나 겨와 도도 자게요 말 말아서 베나 심진 동에게나 이다로 보이나 랑기 겨와도 아니베 세다 그 아니 추다 세라 소바 동야다 사 남바신에 파 땅아냐 우마 땅도 좀 데데 남바신에 파 땅야 야 알레 벤네 거슬이야 아니 디다가 동엔주 야 네니 랑게 땡래야 뒤주네 가나졸이야 최치마 주네 란진지 직대 최지라 땅에 단지 겨와서도 삼바강가 땅디니 란진진디 땅거여 버래 디 매바서 디 땡도 봐왜 나군 남바치제 동엔주 수 랭네 랑게 디등도 판다지 란진진도 쉬니 디니 바 매바 차소 삼바 데데고로 땅바예나 아니 시다고 펜도도 와스. So, for example, when you breathe in, you can practice to accumulate the merit and purify the negativity. When you breathe in, you practice the compassion. That means we wish to take the suffering of all the being in, lower realm and all the being in existing in the world. That is, you take the suffering of them to your body, and then when you breathe in, your breath will go to your heart and destroy your self-cherishing. Self-cherishing, that means you love yourself so much. And then also you destroy the self-cherishing and what else? Tanji, before I tell you, our everything married in who tip a worldly concern. That is come from self-cherishing. That's destroy. Look like other suffering, you is visualize, look like black smoke look like come to our nose inside go to then our have the step cherishing that's destroy. So I repeat again, Rinpoche mean that is when we practice whatever we do, we attach to that a worldly concern. This is like the thief is take away our merit. But the a worldly concern is come from what? It come from the self-cherishing. That means self-cherishment mind. So that is we need to destroy. So when you breathe in, you can practice that I take the suffering of all the beings that is who suffer, so that will transform into the kind of the smoke. And I breathe in, and it go to deep in me and destroy my self-cherishment. So this is the way you practice by taking the suffering from others and destroy your own self-cherishing mind. Ngài nói rằng là khi mà chúng ta bất cứ một cái điều gì mình làm mà mình vướng mắc vào tám mối bận tâm thế gian đó là cái đó là nó đi từ đâu? Nó đi bởi cái lòng ngã ái của mình. Lòng ngã ái đó chính là cái sự thương yêu chính mình quá, cho nên mình có lòng ngã ái. Thì khi mà mình thở vào, mình phải tu tập để mà thở vào, để mà có được cái tâm bi mẫn. Đó là chúng ta mong cầu những cái khổ đau của tất cả chúng sanh mình lấy vào cho mình, nó sẽ chuyển thành một cái hơi như là đen, như là khói, nó đi vào theo cái hơi thở của mình và đến ngay nơi tim mình, đến sâu thẳm từ trong mình và diệt đi cái lòng ngã ái của mình. 다 디기 조 가라서나 닝지 냠내 지고요 바래. 닝지 시아디기 셴 동네다 테로제나. 동네디쟁 아니 닝지들이야 닝지 치와다 가라서나 다셴 동네다 타왕하게 지기 인삼바. 가다 닝지 냠내 차고요 바래스. So when you breathe in and you take the suffering of others, that means you practice the compassion. The compassion that is the wish to eliminate all the suffering of others. Then you take over upon yourself to release the suffering of others.
Khi mà chúng ta thở vào, mà nếu mình tu tập như vậy là chúng ta lại là quán cái lòng bi mẫn, tất nhiên là tu tập cái lòng bi mẫn. Khi mà nói tới lòng bi mẫn là mình muốn diệt trừ cái khổ đau, giúp cho chúng sanh được mọi sự tốt đẹp. Mình lấy cái khổ đau của họ qua cho mình, thì như vậy họ sẽ bớt đi cái khổ đau. Đó là chúng ta tu hành bi mẫn. 다 파, 땅, 우파, 땅은 내것들이야. 참배 냠내서 그래. 참바승에디 심제 탐제 이도 공화 통화. 들리야 아는 거란조 간다지 기부 용약 받지야 들어봤어. 다 가르스나 랑기 겨와사샤바도 그는 이다다 냐와다 다는시 미네 간다 동해 권연줄 소소소 랑기 다 간다 남바 이다리나 세게 남바체 칼라도 추데 된데 남바친 다 동야가 남바친데 파데 겨와데 트랜스포트 되제 아파 대 겨와데 제도 파땅 콘줄이야 비이다는 줄다 세게 침수 삼바 다가는 신이 냐와 자냐라 소바도 수이나 차웬주네 장문 남바친데 파땅야 장문양이나 사비 남바친데 파땅 근데 바 콘졸 민소 삼바지 레바 군우 땅바이나 우야마 땅안에 그서 겨와사게 도와 디 자베냠네레스. And when you breathe out, you practice the loving kindness. Loving kindness, that means you wish for all the sentient beings to have the happiness. So when you breathe out, you wish that all my virtue, my merits will be transformed into the good thing that benefit that being in the hell realm, hungry ghost realm, animal realm, or human being or another realm. So we made them release, bring them the happiness. For example, you can visualize in ways that when we breathe out, our merit will be transformed into the food and drink, because the hungry ghosts, they used to be hungry of everything. So our merit will be food and drink to feed them. On the being suffering in the hell realm, cold realm and hot realm, so our merit will be transformed into everything warm or cool to help this being. So that means is your breathe out, you still can practice the loving kindness. Và khi mà chúng ta thở ra là chúng ta quán lòng từ. Lòng từ ở nơi đây là muốn nói rằng là khi mà mình tu tập lòng từ là đem lại hạnh phúc cho người khác, cho chúng sanh khác. Thì khi mà mình thở ra, mình quán tưởng tất cả những cái hành lành của mình, những cái công đức của mình sẽ được chuyển hóa thành những cái thứ mà đem lại cái lợi ích cho chúng sanh khác. Thì như trở thành nước và thực phẩm cho những cái loài ngạ quỷ nó đói khát, trở thành những cái điều mà nó ấm hoặc nó là lành đến với cái cảnh giới của địa ngục nóng lạnh, để giúp cho chúng sanh đó được cái sự an vui. Thì như vậy là chúng ta gợi cái tu tập cái hành từ. 다다 나라 쪽에 근데 제 툭부에서나 제타 툭부 말에서 다다 가서 뒤수도 마선 레요 말들 자. 근데 툭부요 말대양 셈 딘데 장발라데니 셈기 겨와사고요 우야마 땅에 거서 겨와사거리 간삼간삼전에 아니 냠네도 지기지기 참바드 인지디 슉처러처러 로연낭도 슉처러처러 야야지 더 마선을 두그레스고. So we are not able to give everything, but by practicing the breathe in and breathe out with accompany with the loving kindness and the compassion will help us to increase, to make the strength to our practice, and one day our qualities like loving kindness and compassion become very strong. Then one day you will keep something have level. And then at another level you will be able to give, or to receive. In fact, you can do that correctly, but now you just practice by practicing through your breath. Chỉ có là mà chúng ta có thể là không có thể cho hoặc là không có thể bố thí nhiều như là mình có thể làm được, nhưng mà qua cái sự mà tu tập, qua cái hơi thở của mình mà ngày nào mình cũng quán từ bi, thì như vậy một lúc nào đó cái đức hạnh của cái lòng từ bi của mình nó sẽ được tăng trưởng, nó sẽ được mạnh mẽ, và tới một cái trình độ tu tập nào đó chúng ta thật sự có thể bố thí, có thể cho được và có thể nhận lãnh được. 다 다른 아주 꿀웅 쪼야가 삼로 땅다 셰버레 다 가라조 쳐 가르치고도네 당보 꿀웅 약보시고도 와다 내가 질러 줘봐 얘네야 꿀웅 양보 아 류가게 줘봐디 상병월라 봤다 카이네스 월라 봤다야 근데 대신에 개체 뭐 독서레스.
So again, the main point that Rinpoche wants to address today is our motivation. It's not just only for the practice, but whatever you work, you know, in your life, whatever you do, you still need to have that good motivation. And then it will conduct your body, speech, and mind during on the daily activity that we are doing. It's very beneficial. Và cái điểm chính mà Ngài muốn nhắc cho chúng ta đó là cái động cơ của mình. Một cái động cơ hết sức là tốt, không phải cho cái sự tu tập không mà thôi, mà bất cứ một cái việc làm nào, một cái hoạt động nào, một cái sinh hoạt nào trong hàng ngày của mình kèm theo với một cái động cơ tốt đó thì nó sẽ đem lại lợi ích vô cùng. And also it increase the loving kindness and compassion. Và nó sẽ tăng trưởng cái thiện đức như lòng từ bi của mình. Ta, cái gì này? Sang bưng ngồi là phát ta, ta samot ta xem na, Miguel yung ya khali chung ro tu kore, khon ro chung ro tu kore, ngaje chung ro tu kore, deja chung ro tu kore, chato chung ro tu kore. Ko sang bưng ngồi là sang sa ta ya sa, khon ba di yagang ngồi là kumshik chawe na, na duga terang sing ka tu kore. Duga ngồi là kumshik shuk chimba ta na, ya duga di shuk cha yung ha, du su res ka, ta khon ba di kyawa ngồi là tang kore, ani mi sang bo terang sing ki cha yung kore. So whatever we do, we try to keep, you know, it only the good deeds on the goodness toward the beneficial way. So we will have a less. It's the more you create the merit, and less we commit the negativity or the wrong action. Cố gắng làm sao mà luôn luôn chuyển hướng tất cả những cái hành động của mình hướng về những cái điều lành, từ vì ngày nào mà càng lúc mà mình làm điều thiện thì tự nhiên mình sẽ chấm dứt những cái ác hành. That's why our habit is very important. Good habit go through, then everything slowly good way. Less anger, less jealousy come in. All the time anger, all the time hashiwa, something look like this go. All the time then habit is a bad way. Then slowly easy to come. Just rather way anger, rather way hashiwa. Need our something habit, good way. Then good motivation, good habit. Và ngoài cái động cơ ra cần có cái tập quán, tất nhiên là cái thói quen là hết sức là quan trọng. Mình có một cái thói quen tốt là lúc nào mình cũng hướng về những cái hành lành, lúc nào cũng làm những cái điều tốt, thì tự nhiên một ngày nào đó bất cứ cái gì mình làm nó cũng trở thành tốt. Nhưng mà nếu mình nuôi dưỡng một cái tập quán, một cái thói quen xấu như là luôn luôn nói những cái lời nói rất là khiếm nhã, mất những cái lời nói độc ác, hoặc là những cái sự mà tức giận, thì nếu mà mình cứ nuôi dưỡng như vậy thì một cái thói quen nó cũng sẽ rất là xấu. Ngay tức thì bất cứ cái gì mình cũng nổi tức lên được cả, bất cứ cái gì mình cũng làm những cái điều xấu cả, thì cái thói quen đó nó sẽ làm cho chúng ta sẽ đi mãi với những cái sinh hoạt hàng ngày của mình. Cho nên ngoài cái động cơ ra cũng cần phải có một tập quán tốt. Được rồi, số cái xem này giảng này, anh ấy có số rồi mà đó, ngay chỉ giảng này làm sao mà anh ấy sang bữa chat tụi mà rồi, ngay giờ awal lúc đấy shura, recite the mantra thousand recite mantra chỉ biết awal lúc đấy shura Buddha compassion rồi, mantra là powerful rồi, ini ngay giờ xem này samlo mata anh za, compa mà chỉ biết ngay giờ xem thì cái này control lang chú cho tụi awal lúc đấy shura những gì rồi control lang mà rồi. So if you practice that way, that is like you will, according to our good motivation, then it will bring us to the good practice. Then whatever we do is the good thing will come. But for example, we don't practice ourselves, we don't control ourselves. But even you can sit there, you recite the mantra of Buddha of compassion. Buddha of compassion, they said that by definition is the compassion. You can recite 1,000 times, but if your motivation is still wrong, you don't have a good mind, then you create the negativity. But the Buddha compassion is supposed to have the compassion. You do the opposite. Our Buddha compassion is never have the anger. Our recite the mantra, 1,000, our mind not changing. Somebody hashiwok, rather we're angry. That's why our not checking the mind. Then recite the mantra, cannot go to our mind blessing. You have the mind checking, recite the mantra, then go to inside blessing. Then no have blessing, go out
Blessing everything look like in the stone you push the water cannot go water inside. Look like similar. Need our mind check all the time, wrong and right. Then our recite. Oh, I recite with the compassion. My need the increase of the compassion. Then anger cannot come to room. No room. Room is full ready. Compassion. My English spoken English. No, it's good. Everyone my understand. Fixing better. There. Then you pick up. No, but everyone understand. I guess I don't need to repeat. Và Ngài nói rằng là khi mà chúng ta luôn luôn có cái chiều hướng và có cái thói quen mà luôn luôn dẫn dắt tâm của mình, động cơ của mình theo cái chiều hướng tốt, thì bất cứ mình tu tập hay mình làm cái điều gì nó cũng đem lại công đức và đem lại cái lợi ích và cái kết quả tốt. Nhưng mà nếu mà mình không có chuyển hóa cái tâm của mình, lúc nào mình cũng nóng giận, lúc nào cũng là nói những cái lời cay đắng hoặc là có những cái hành vi xấu, thì dù cho mình ngồi mình tụng chú Đại Bi 1000 lần đi chăng nữa, mà chú Đại Bi một cách theo định nghĩa là chú Đại Bi là cái lòng bi mẫn của Đức Phật Quán Thế Âm, mà chúng ta tụng cả 1000 lần mà với cái tâm địa xấu đó, thì dù cho có 1000 lần đi nữa mình cũng không nhận được cái sự giá trị. Thay vì mình nhận được cái sự giá trị để có cái thiện đức là lòng bi mẫn như Đức Phật Quán Thế Âm, thì mình lại ngược lại, mình chỉ tạo ác mà thôi. Cũng giống như liền một cái của hòn đá xuống dưới nước, để bao lâu đi chăng nữa nước vẫn không có thấm trong cái hòn đá, bên trong nó vẫn khô. Thì như vậy là mình trì chú Đại Bi rất là nhiều mà không có một chút lòng bi mẫn nào cả, thì như vậy là do bởi mình không có kiểm chứng cái sự tu hành của mình không có tạo một cái tập quán, một thói quen tốt. 다 그것들을 장애인 전화도 들었으면 지샤시오. So Rinpoche stop the teaching right now and give us time for 3 questions. So please, when you ask a question, short question, try to be precise. To save time. Ngài dừng buổi pháp thoại ngày hôm nay và để thì giờ cho chúng ta đặt 3 câu hỏi, và xin quý Phật tử chúng ta nói ngắn gọn lại rất là rõ ràng để có được thì giờ. Câu hỏi của chị rằng là khi mà mình tu tập qua cái hơi thở thì chỉ có lúc nào mà mình ngồi thiền thì mình mới tu tập, hay là bất cứ lúc nào? Và bà cũng nói rằng là khi mà chúng ta quán cái lòng bi mẫn là trong lúc mà mình thở hay là trong lúc mình ngồi thiền. 다들 meditation 전에 되그랬어. 야, 뒤주에서도 뒤주여나 가두 전에 되그랬어. 그 인지 민지 탐지 meditation 탐지 샤고 말에 가두이네야 소소 삼보당 야들의 삼보당 전에 되그랬어. 야 믹스의 meditation 시대에 야 독치베이네 고펜도 여바지 독스레스. So he said you can practice both. If you can have a session of meditation and you can focus on that, and then you can cultivate the loving kindness and compassion through the meditation. But whatever we do activity, if you have the habit to practice that through your breath, then you can do so. Ngài nói cả hai, nếu mà mình có một cái khoảng ngắn để mà chúng ta ngồi thiền thì chú tâm vào hơi thở của mình để quán từ bi, để ta vuông dưỡng cái hành từ bi. Nhưng mà không có nghĩa rằng là chỉ thiền không mà thôi. Mình có cái thói quen thì bất cứ lúc nào mình thở ra thở vào mình cũng quán từ bi được. You go to work, you have time, maybe 5 minutes, 10 minutes. Yeah, you think. Our need the increase of the loving kindness. Increase. Loving kindness and compassion. That's why anytime. Thầy nói rằng trong lúc mình làm việc cũng vậy, nếu mà mình có một giây phút thư giãn thì mình cũng có thể là quán tưởng, tại vì mục đích của mình là để tăng trưởng cái lòng từ bi của mình. So his question is that when we breathe in, that means we take the suffering of others upon ourselves, and when we breathe out, that means we transform on the happiness to give the happiness to others. So he said that this practice is that the same like tonglen that taking and giving are a different kind of practice. tonglen cái nào rồi, tonglen là rồi, tonglen cái chẳng hạn, tong à, lên bát là chỉ có tonglen sao đấy. So he said that this is the practice of tonglen, that means the giving and taking. Đây là một cái hành theo tiếng Tây Tạng gọi là tonglen, tức nhân cho và nhận.
Câu hỏi của chị rằng là khi mà chúng ta nóng giận, cái cơn giận vừa nổi lên, vừa dậy lên, ngay cái thời điểm mà cơn giận vừa nổi lên thì mình có cái phương cách gì để mà ngăn chặn nó trước khi mà nó bắt đầu phát tán. Thì có người nói với cô rằng là chỉ cần thở cho nó sâu thì để có thể là lắng cái cơn dịu xuống, nhưng mà cô nói cơn dịu và cơn nóng giận vẫn nổi lên như thường, thì cái ngay giây phút đó có cái phương cách gì để mà ngăn chặn? 다 개주슈드 가르사나 브립 인더 브리차데 여바지레스 가르사나 지야마 우다야 디드리지 여바레스 에네 람상고나다 까마도드리 슈크심부시부 총바야네야 삼바다 신다 여바레스 지다 디데 치드 삼바카르 브립치아데 가르사나 심 파종으로 콘도사서 유디를 심 잉주제 심 우강라 샤드 삼바 파종 콘도사서 내가 텐투고 매브레 너 로직이 유니리야 냠도 삼바당 투 매반서 두스체네 브립을 당가지아데 디직레스. So it's when the people say that we breathe, deeply to calm down the anger. So this is one of the method. That means when your mind cannot contain two states of mind at the same time. One is anger, one is the compassion or loving kindness. Either one, because we are. Yeah. Count. You breathe count. Yeah. You count them. Then other object. Yeah. You something can one mind cannot do the two things. That's move to your breath count. That's object little bit you look like pocket. Look like so Rinpoche say not just only breathe in, but you need to count your breath, because your mind is aggressive to the counting. Like you can breathe in, breathe out. You count 1, 2, 3, 4, something like that. So when your mind is focused on counting, it's no room, no place for the anger to raise, because your state of mind can contain just one thing but not two things at the same time. Yeah. Thầy nói rằng là khi mà chúng ta cái tu tập để mà thở ra thở vào để mà giữ nuôi vun dưỡng cái hành từ bi đó, thì theo cái trường hợp của cô ta thì cái cách thở cũng là một cái phương cách, có nghĩa rằng là cái tâm của mình không thể nào chứa đựng hai cái trạng thái. Khi mà chúng ta thở vào thở ra mà mình đếm cái hơi thở của mình thì mình rất là bận rộn với cái sự đếm đó, thì không có chỗ cho cái sự nóng giận của mình nó ở đó, từ vì cái trạng thái đó nó không thể nào chứa đựng cả hai. You count one, go out in one, go out in two, 7. Much better. Now again no easy. You count again 7, 14. No easy. Again count 7, 21 times. Now no going. You forget to go out. See the power. Mind is open. Better. Sometimes too much, mind no easy to 21 time count, no easy, you go to out, look the power, maybe look the sky, then your anger is some look like come down. Then after you need to learn the patience, anger, how much suffering give, patience, how much quality. Thus after you calm down, then you recognize. No recognize, after again anger come in. You anger so many suffering. Thus you recognize, then after. Then you much better. I don't know my English. You say that the patience will bring the quality, but the anger will create the suffering. So you need to think about the result. After you go outside and your mind, you calm down, then you can recognize, what the benefit if you practice the patience or you let your anger explode, something like that. So your mind will be clear to identify that and you will calm down. Thầy nói rằng là khi mà chúng ta nóng giận như vậy thì quan trọng là cái giây phút mà mình biết là cơn nóng của mình nó sắp sửa dậy, nó đang dậy lên, thì chúng ta phải đếm hơi thở, thở ra thở vào đếm 1, thở ra thở vào một lần nữa đếm 2, và nếu mình đếm 7 lần mà mình vẫn còn muốn tức giận thì tất nhiên đếm thêm một lần nữa, đếm 3 đợt như vậy cho tới 21 lần. Nếu mà nó giảm xuống cái cơn giận của mình thì tốt, mà nếu mà nó vẫn không có giảm thì tốt hơn hết chúng ta đừng có ở trong một cái môi trường rất là chật chội như vậy, chúng ta đi ra ngoài
hít thở, rồi sau đó nhìn bầu trời bao la và nhìn rất là xa. Thì khi mà cái tâm của mình mở rộng như vậy thì cái sự nóng giận nó sẽ hạ xuống. Mà khi mà nó hạ xuống thì mình minh mẫn hơn. Rồi khi đó mình mới nghĩ rằng mình phải nghĩ tới cái kết quả. Nếu mà mình nóng giận, cái sự tai hại là cái điều gì? Nếu mà mình nhẫn nhục hoặc là họ có cái nhận trước cái sự buồn phiền đó thì cái lợi ích là nó như thế nào. Mình phải phân tích cái kết quả. Thì khi đó cái tâm của mình nó đang lắng xuống thì mình sẽ không để cho cái cơn giận nó dậy lên được, từ vì mình thấy được cái sự tai hại của nó. Còn khi mà mình nội tức mình không có thấy được cái điều đó. You breathe out, breathe in, you go to look in the sky, this look like you then cry. Then you then cry no listen, then you give to the candy. Then it stop. And this is just temporary. Review your antidote, just temporary. Then you understand the anger, so give the suffering. The patience, so quality, so many quality. Thus you review one antidote. Then this thing, I can think. Then after less and less anger. You understand what he means? Yeah. Ngài nói rằng là khi mà chúng ta nóng giận rồi đếm cái hơi thở, rồi sau đó mình làm không được, mình đi ra ngoài, mình hít thở không khí, mình nhìn xa, thì đó chỉ là tạm thời thôi. Cũng giống như con nít mà nó khóc thì mình cho nó kẹo thì nó hết khóc, nhưng mà không có nghĩa rằng là nó sẽ không khóc nữa. Cho nên chúng ta cần phải diệt cái điều đó bằng cách là chúng ta phải nghĩ đến cái sự mà sân hận nó sẽ mang lại cái kết quả xấu như thế nào, cái tai hại là như thế nào, và cái sự nhẫn nhục mà mình áp dụng thì nó sẽ như thế nào. Mình phải đi xa hơn nữa để mà mình biết cái cách ngăn chặn cái cơn giận, chứ không phải là cái phương tiện tạm thời để mà mình đi ra nhìn bầu trời bao la để mà hạ cơn giận của mình xuống. Dạ, ta được cái gì vậy? Ta question chích sao vậy? One question now. Yeah, mời bác ạ. So it's because she didn't talk loud, I repeat as she said, how about the fear? The moment the fear comes, how can we apply something that we can stop the fear before it invades in, the whole câu hỏi của bà là làm thế nào để mà ngăn chặn cái sự sợ hãi khi mà cái giây phút sợ hãi nó đến, thì phải áp dụng như thế nào, phải tu tập như thế nào trước khi mà cái sợ hãi đó nó bao trùm hết cái tâm thức của mình, nó làm cho mình khiếp sợ. Fear is scare is so many different kinds. He said when you talk about fear, there are different kind of fear. Thầy nói cái sự sợ hãi có rất là nhiều cái loại sợ hãi khác nhau. Understood. 다 직단계 가라서 직셈을 신앙스야데 가르서는 뜩딱다지 많이 봐. 가르서는 동리동리 신이다 망부시 도가 가인에 가라서 셈싱에데 가드네 수소 장부당 셈 야보시나 안셈데 신아데 지고구매 버스. So he said that one of the fear, for example, you fear the ghost, you know the spirit. Then is that time is that because our mind is not strong enough. Yeah. Fear is maybe different. Some goes see, then something goes, something thinking, then fear. Anyway, so many things. I cannot say this one is antidote, this one, and then general, you have the honest mind, good mind, something do the right thing, then no need to use scary. That's why general. Thầy nói rằng là có rất là nhiều cái loại sợ hãi khác nhau, không thể nào áp dụng cái phương cách để mà đối trị loại sợ hãi này, loại sợ hãi kia. Thí dụ như mình sợ ma, tất nhiên là cái tâm của mình chưa có mạnh, tâm của mình chưa có vững. Nhưng mà nếu mà mình đúng đắn, mình có một cái sự tu tập đúng đắn, cái tâm của mình rất là vững, cái tâm của mình rất là chân thật, rất là trung trực, và những điều mình làm là đúng, thì không có một cái lý do gì để mà mình phải sợ cả. That's one main thing. In a different you have something apply. That's general. Thì đó là cái điều chính mà chúng ta cần phải có. Còn những cái sự phương cách mà áp dụng trong mỗi cái sợ hãi khác nhau thì chỉ cần thấy được cái điều chính đó là tốt. Oh yeah. Đó. 말아서 뭐하지야? 어디다 딘다. So we finish the teaching now. We dedicate our merits.
Và chúng ta chấm dứt buổi pháp thoại, mình hồi hướng công đức. 그래서 다 단지 토마르 꿀룽주 타망와자 당보다 타만이보다 개침부를 당와자 대한 꿀룽 야보제네 랑 기부직보 많이 봐 다리 겨와사 가요네 심제 탐제를 펴봐쇼 심제 탐제를 대화용하쇼 온들에 삼로다는 와자 온도서르다스. So when we do as everything beginning, we need to have a good motivation. At the end, we dedicate our merit that we have done, not thinking about ourselves, but think about that merit to all the sentient being. Và thầy nhắc lại một lần nữa, bất cứ cái điều gì mình làm, đầu tiên là cái động cơ phải đúng đắn, phải tốt, và cuối cùng cái điều mình làm mình phải hồi hướng cái công đức, mà công đức đó không phải cho riêng mình, mà công đức đó phải hồi hướng đến cho tất cả chúng sanh vì những cái hành lành của mình. Two things very important, beginning and last one. Rất là quan trọng, đầu tiên và cuối cùng của cái điều mà mình làm. So
아니 토지체 다이레 단난들 상말라 오늘 전에 강바드나 주시 주안 도시라 거리심부 토지체 아니 델레니 쇼란조 오늘 두주시라 텔라 사버레 남시 사와 사버레 근데 오늘 주에 뒤니신이 용하듯이라 가보종 안 상말라 토지체. So Rinpoche would like to thanks to the great venerable abbot of the Linh Sơn temple and all of the sangha of the temple that you have a good act to create this activity today to benefit everyone, and also he would like to thank all of you to spend your precious time to come here to listen the teaching. Even it's very hot outside, and then you still made the effort for the learning the Dharma teaching. So this is he very happy with your practice today. So he say thank you very much for coming. And before you come for the blessing, Rinpoche will have a kata. We'll have a small gift the kata to the temple, and then after that you will come for the blessing. Trước khi chúng ta lên để nhận được cái sự giá trị thì ngài cũng có một cái món quà nhỏ, một cái kata theo truyền thống để mà kính tặng lên chùa, rồi sau đó chúng ta sẽ lên để được sự giá trị. Dạ, Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Dạ, Huệ Trang thay mặt cho thầy Hòa Thượng, thầy Sư Phụ và thầy trụ trì Huệ Hoa, cảm ơn sự quan tâm, cảm ơn một thời Pháp rất là từ bi của Rinpoche đem đến cho đạo tràng cũng như là tất cả các Phật tử gần xa. Từ lực đại bi của Ngài giúp cho đạo tràng thanh tịnh hơn, giúp cho đạo tràng có cái lực tu hành tinh tấn hơn đối với tăng ni cũng như tất cả Phật tử nơi đây. Và tràng thay mặt thầy Sư Phụ và thầy Huệ Hoa cũng như Huệ Tràng cùng tất cả chư Phật tử thành tâm thành kính cảm ơn Rinpoche rất là nhiều. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. I would like to thank Rinpoche for the teaching, good teaching today, and benefit all of you. And then that is in general, she would like to thank Rinpoche. Chito shu yu ma chu, se gu ko ne ngang ne lo ni